Vâng, đấy lấy con nhà mạt kép, con nhà Minh chó. Con Bọn đấy thì nhà. nó lấy sớm. Vâng. Đợi Anh đấy. mới coi chưa? Ừ. Đá anh coi chưa? Đá xuống đâu? Ừ. Xuống cá chưa? Chưa. Xuống rồi nhưng tính lên nhưng thăng mấy này lên. Đó, mới lần lên rồi. Ăn mặn rồi đấy. Anh có vào lên hồ cá tầm 4 rưỡi lên hồ cá. Ồ, chỗ nhà anh kia bóng gì? Tao quay rồi, hôm ta đi xem bọn trọi gà thì cá nổi to, cả cá chép Không, đỏ. mà cho ăn cơ. Tóm lại nổi đầu to Không. gần bằng cái xuyến này. Cho ăn nó mới rung rinh hết cả một cái mặt hồ lên 30 tấn cá rồi. Hơn 30 tấn. Thì hôm ta đang đi Hôm nào phải cho thế em mới bảo là lúc 4 giờ bắt đầu anh lên. Tầm 4 giờ bắt đầu anh lên. Anh nào phải đẹp rời, cho cá lên hết. ăn. Chứ lạnh này nó cũng không lên. Yeah. Xem. cái chỗ cái cống đấy, cái cống mà nước nó chảy ra đấy lấp mình. Ngồi thuyền quay. Rồi thì em lên thuyền anh quay. Ngồi thuyền quay. Bóng nó phát trực tiếp á. Và sau đây là tôi lớn